Tại phiên họp Chính phủ thường kỳ ngày 7 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thông tin về chủ trương tổ chức đêm nhạc và bắn pháo hoa tại 34 tỉnh thành dịp Quốc khánh nhằm tạo không khí vui tươi, phấn khởi, động lực, truyền cảm hứng, góp phần nâng cao đời sống tinh thần nhân dân. Thủ tướng lưu ý các địa phương tránh sai sót đáng tiếc khi tổ chức các sự kiện chào mừng dịp Quốc khánh. Bắn pháo hoa là một trong những điểm nhấn trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 80 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Bên cạnh các chương trình văn hóa nghệ thuật, lễ diễu binh, diễu hành và khánh thành hàng loạt công trình lớn trên cả nước.